Tôi vẫn hoài nghi thế giới này là giả, cho đến khi tôi gặp tai nạn. Sáng hôm sau, khi tôi thức dậy từ giường của mình, cuối cùng mới xác định được chuyện này. Tôi kể chuyện này của mình cho người khác nghe. Sau 10 phút, một đám ăn mặc đồng phục bí ẩn vào bệnh viện đưa tôi đi. Họ nói tôi biết quá nhiều, không thể sống trong xã hội bình thường. Họ đã sắp xếp tình hình của tôi thành một hồ sơ. Mã hồ sơ là 404. Tôi là một người có rất nhiều ý tưởng, luôn thích suy nghĩ về những câu hỏi kỳ lạ. Và một trong những vấn đề làm phiền tôi nhất là thế giới này là thật hay giả? Nghĩ đi. Bạn có một số ký ức bị nhầm lẫn không? Khi tôi còn rất nhỏ, tôi nhớ mình đã học một bài văn có tên là Lượng nhỏ mà biến đổi mỗi ngày. Tôi nhớ rất rõ, trong sách viết nguyên văn là Khổng Tử Đông Du, Kiến Lưỡng Tiểu Nhi biện đấu. Lúc đó tôi thường nói đùa rằng Khổng Tử là một lão rảnh hơi, ngồi xem hai đứa trẻ đang tranh luận. Nhiều năm sau, mọi người nói với tôi, văn bản gốc trong sách là Khổng Tử Đông Du, Kiến Lưỡng Tiểu Nhi biện đấu. Sau này, tôi thấy một số ý kiến trên mạng đều cho rằng câu đúng phải là biện nhật. Tôi biết một số nhà khoa học gọi đó là hiệu ứng Mandela, cho rằng đây là do sai lệch trí nhớ tập thể. Nhưng khi tôi nghĩ về vấn đề này, mới bắt đầu thật sự đáng sợ. Trước khi giải thích, tôi muốn nói với bạn, đừng nghĩ theo cách của tôi, nếu không thế giới quan của bạn sẽ bị đảo lộn. Trước khi câu chuyện của tôi bắt đầu, để tôi nhắc đến một từ trước, hiệu ứng Mandela. Bạn có thấy từ này quen thuộc không? Nếu cảm thấy quen thuộc, bạn có thể suy nghĩ kỹ lại, cậu nghe được từ khi nào? Và tôi chắc chắn, bạn thực sự cảm thấy từ này quen thuộc khi bạn bắt đầu suy nghĩ về nó. Và sự xuất hiện của nó chỉ xảy ra sau khi bạn trải qua sự sai lệch trong ký ức. Điều này có nghĩa là sự xuất hiện của từ hiệu ứng Mandela được tạo ra để khiến bạn tin rằng chính bạn đã sai lệch ký ức. Bạn có để ý không? Khi bạn thực sự bắt đầu tìm hiểu về hiệu ứng Mandela, dường như thế giới vội vã chứng minh rằng nó tồn tại. Điều này có giống như một cạm bẫy được lập trình sẵn trong máy tính không? Điều tiếp theo tôi muốn nói, đó là điều thực sự phá vỡ nhận thức của bạn. Được rồi, câu chuyện của tôi sắp bắt đầu rồi. Tôi thực sự bắt đầu nghi ngờ thế giới là giả. Thực ra là khoảng 3 năm trước, một hôm tôi bỗng nhiên phát hiện tôi có thể dự đoán hành động của vợ tôi. Mỗi sáng cô ấy thức dậy đều mở điện thoại trước, nhìn vào WeChat của cô ấy, mở một trang web video và lướt một vài video. Tất nhiên là không có gì. Trong 3 ngày liên tiếp, tôi phát hiện ra vợ mình cũng đang xem cùng một video, nhưng khi tôi mở điện thoại của vợ tôi nhưng không tìm thấy lịch sử duyệt web của video này, vợ tôi đã phủ nhận xem một video như vậy. Tôi tìm kiếm trên mạng, cũng không tìm thấy một video như vậy. Vài tháng sau, mấy ngày liên tiếp tôi thấy vợ tôi lại đang lướt điện thoại cùng một video. Sau này tôi thật sự không nhịn hỏi vợ vì sao lại làm như vậy. Không ngờ vợ lại phủ nhận với tôi, nói chưa từng làm chuyện như vậy. Vì vậy, sau đó, khi tôi thấy vợ tôi lặp lại hành xấu trước đó, khi tôi nhanh chóng mở máy ảnh điện thoại di động, chụp lại hình ảnh hành xấu của vợ. Sau đó tôi nói chuyện này với vợ tôi, người vợ vẫn phủ nhận. Tôi lấy điện thoại ra, muốn cho cô ấy xem đoạn phim tôi ghi lại, nhưng phát hiện điện thoại hiển thị đang cập nhật phần mềm. Sau khi cập nhật xong phần mềm, những hình ảnh đó bị điện thoại tự động xóa đi rồi. Bạn có biết cảm giác đó như thế nào không? Giống như hành xấu thường ngày của vợ tôi xuất hiện bug. Sau đó, tôi nhận ra khi mình báo cáo vấn đề này, hệ thống liền cố gắng sửa bug và xóa sạch mọi dấu vết của bug. Sau đó tôi lắp đặt camera giám sát trong phòng. Không ngờ trong đó, tôi đã phát hiện ra một sự thật đáng kinh ngạc hơn. Mỗi khi tôi không ở nhà, tôi phát hiện vợ tôi luôn học tập rất nghiêm túc. Tuy nhiên, đó lại là những kiến thức rất cơ bản, như cách phát âm đúng của từ ngữ, giải thích cơ bản về một số từ, hay việc quản lý biểu cảm của con người. Những điều này, khi cộng lại, dù khiến tôi cảm thấy hơi bối rối, nhưng vẫn chưa đủ để khiến tôi nghi ngờ về thế giới này. Rồi một lần tôi lên mạng, vô tình đọc được một bài viết. Trên bài viết có một vài lời thú vị, có thể có những sinh vật không phải là con người, nhưng lại duy trì sự vận hành của thế giới. Có thể chúng ta chỉ là những thực thể đang bị quan sát, giống như chuột thí nghiệm. Những sinh vật không phải người này lại mang đầy đủ các đặc điểm của con người. Tôi chỉ quát, gọi chúng là vĩ nhân. Tôi chưa kịp đọc xong bài, màn hình hiển thị một vạch và xuất hiện lỗi 404. Vì vậy, tôi bắt đầu tìm trên một số trang web đặc biệt, lần lượt tìm thấy rất nhiều và tìm thấy rất nhiều hồ sơ về vĩ nhân. Cái gọi là vĩ nhân, nó hoàn toàn giống với người bình thường, nhưng họ đã thay thế con người theo một cách đặc biệt. Qua quá trình tổng kết, tôi đã phân loại những dấu hiệu để nhận diện vĩ nhân như sau. 1. Có sự khác biệt với con người bình thường, họ có sự sai lệch trong cách nhận thức về con người. Vì vậy, khi thực hiện việc thay thế con người, những sinh vật này thường sẽ sao chép dựa trên cảm nhận của chính mình. Do đó, họ có thể xuất hiện những đặc điểm không đối xứng như tai hoặc mắt, nhưng sự sai lệch này rất nhỏ và cần phải quan sát kỹ mới có thể nhận ra. Thứ hai, khả năng lưu trữ trí nhớ của họ có phần khác biệt với cách lưu trữ trí nhớ của con người. Thông thường trí nhớ chỉ có thể tồn tại một năm. Hầu như tất cả những vĩ nhân đó đều không nhớ đến những gì đã xảy ra một năm trước, nhưng họ rất thông minh và luôn có thể tìm cách tránh né những chủ đề này. Vì vậy bạn cần phải chú ý và tổng kết lại. Thứ ba, họ sẽ rất đói. Chỉ có con người mới có thể khiến họ cảm thấy no. Khi bạn nhìn thấy những người này không ngừng ăn, bạn phải cẩn thận, thứ họ thực sự muốn ăn có thể là bạn đó. 4. Tư duy logic của người vĩ đại khác với tư duy của con người. Thói quen ngôn ngữ của họ cũng khác với con người. Thường thì bạn bè xung quanh bạn đột nhiên trở nên nói chuyện khó hiểu, hoặc là họ đang học nói. Bạn cần phải cẩn thận. 5. Bất cứ lúc nào, tuyệt đối đừng cố gắng tiết lộ danh tính của họ. Tính cách của họ rất nóng nảy, và một khi họ cảm thấy không thể che giấu nữa, sẽ lập tức phát động tấn công. Rất nguy hiểm. Khi tôi tìm thấy những tài liệu này, không lâu sau, trong công ty bắt đầu xuất hiện hiện tượng này. Mỗi đồng nghiệp đều liên tục đặt món ăn, và số lượng món ăn họ đặt vượt xa nhu cầu thực phẩm hàng ngày của họ. Đặc biệt là khi họ nói với tôi, đói quá, sao bạn không ăn gì thế? Bạn không thấy đói sao? Tất cả mọi người trong công ty thấy vô cùng sợ hãi, đều nhìn tôi với ánh mắt đầy khó hiểu, như thể việc tôi không ăn là hoàn toàn bất thường. Họ nhìn chằm chằm vào mắt tôi, rồi bắt đầu trở nên cáu kỉnh và tức giận. Cảm giác này khiến tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Lúc đó trong đầu tôi không thể không đột nhiên xuất hiện một ý nghĩ, lẽ nào vĩ nhân có thật sự tồn tại? Đồng nghiệp của tôi là vĩ nhân ư? Vợ tôi cũng là vĩ nhân. Tôi chạy trốn khỏi công ty, nhưng bị an ninh trực tiếp đè xuống đất. Tôi chấp nhận và nhắm mắt lại. Tôi cảm thấy họ sẽ ăn thịt tôi trong giây phút tới, nhưng họ chỉ đưa tôi đến văn phòng.
Nhìn tôi cẩn thận, như thể đang xem một cái gì đó đặc biệt. Sau đó họ không làm gì tôi, cái gì, nhưng không biết tại sao. Điều này khiến tôi càng chắc chắn hơn về sự tồn tại của những vĩ nhân. Câu chuyện đến đây, tôi quay lại với kết luận ban đầu của mình. Điều này có giống như một bản và lỗ không? Tôi phát hiện sự bất thường ở vợ mình, và rồi khái niệm vĩ nhân xuất hiện. Sau đó, thế giới này bắt đầu vội và chứng minh sự tồn tại của vĩ nhân. Thực ra chỉ là để che giấu một sự thật đáng sợ hơn. Nhưng lúc đó, tôi vẫn chưa nhận ra điều này, cho đến khi tôi phát hiện ra một sự việc đã hoàn toàn lật đổ thế giới quan của tôi.